Trái tim ngục tù hai. Thơ Đăng Tâm Thảo. Trái tim ngục tù hai. Giọng ngâm Lê Đức Huyến, tên thật của tác giả. Ấy đánh tình đời ai buông gió nổi, tìm trong em nhốt bóng hình ảnh đó. Ngục nhân anh đầm sâu nơi tìm thức tù chốn nương thân. Ơi chốn lưu đày, trái đắng tình đời phong thu tìm đơn. Tìm ngục tù em nhộn bóng hình ai. Ngục nhân ơi hình hài nào có tội tù chốn lưu đày. Ai với tôi ơi, trái đắng tình đời ai buông gió thổi, tìm trong lòng nhớ bóng hình kiều nữ. Ngục thất lưu đày ta hỡi, có phải chăng em lữ thử phương xa? Tình yêu đó ta dành cho nhau mãi, đến vương lưu đày sao chẳng nhạt phai. Phương trời vô định an tìm kiếm, ở nơi nào em biết không em? Trái tim ngục tù trong tim em đó, ta ở nơi nào em biết thank you.
yêu. Sự đời có thật chứ sao, lý đời mộng ảo khác nào chiếm bao. Không thật thật anh vẫn hoài yêu một chút mộng mơ nào có đâu nhiều. Tay trong tay nhau tình say trong mắt mây chiều tôi nổi nhớ điều hiu. Biết đời không thật thật em vẫn hoài yêu